Chúng ta biết bây giờ thì cái máy tính cầm tay nó là sự rất phổ biến này trong cái chương trình kể cả đại học hay phổ thông, thì chúng ta thấy là cái việc tính các giá trị như là căn bậc 2, căn bậc 3, lượng giác, loga, đạo hàm, tích phân, thì chúng ta thường cũng sử dụng máy tính rất là nhiều. Nhưng vấn đề đặt ra là chúng ta có thể kiểm tra được người ta tính lại đúng hay sai không, và cái cơ sở trong máy tính người ta lập trình tính như thế nào. Thì ở đây chúng ta trình bày một cái phần lý thuyết để dùng để tính các cái trong cái máy tính. Và nó không chỉ tính trong máy tính đâu, nó có thể lập trình đưa vào các cái phần mềm máy tính. Thì cái cơ sở mà người ta hay dùng nhất là người ta dùng lý thuyết chuỗi. Trước hết ta trình bày một số cái cơ sở lý thuyết, thì cái chứng minh chi tiết của nó chúng ta sẽ có thể xem trong cuốn giáo trình toán cấp A hay là viết phân A1, nó đều có cái nội dung này. Thì một cái hàm số nó gọi là khai triển thành chuỗi lý thừa, đưa thành chuỗi lý thừa đó, trong cái khoảng trừ r tới r nếu mà tồn tại một cái chuỗi lý thừa. Chuỗi lý thừa chúng ta thấy giống như là một cái đa thức đó, nhưng mà cái số hạng nó tới vô cùng luôn, sao cho là fx nó sẽ bằng chuỗi lý thừa đó với một ít thuộc khoảng trừ r. Thì khoảng trừ r này chúng ta gọi là khoảng hội tụ. Thế chứng minh rằng là định lý thứ nhất là nếu mà fx khai triển thành chuỗi lý thừa thì fx là luôn luôn có đạo hàm trong cái khoảng trừ r tới r, và đạo hàm cấp k tại 0 thì bằng k dây thừa nhân a mũ k. Ở đây chúng ta lấy k bằng 0 luôn, k bằng 0 chính là cái hàm số đó. Còn k bằng 1 đạo hàm cấp 1, k bằng 2 đạo hàm cấp 2. Tiếp theo là chứng minh rằng là nếu mà tồn tại một số m lớn 0, sao cho là đạo hàm cấp k tại x luôn là nhỏ hơn bằng m chỉ tuyệt đối, tức là chúng ta gọi là nó bị chặn đấy. Với mọi x thuộc khoảng đoạn trừ r tới r với mọi k luôn, thì khi đó fx có thể khai triển thành chuỗi lý thừa. Thì để khai triển chuỗi lý thừa chúng ta phải chứng minh là nó khai triển được, tức là chỉ ra là nó bị chặn, và thứ hai là chúng ta sẽ tính các cái hệ số này. Thì chúng ta tính bằng cách là tính các đạo hàm cấp n, rồi chúng ta chia cho n dây thừa, nó sẽ ra các cái công thức như thế này, như là e sin cos 1 cộng x mũ alpha lớp này b tan. Như vậy thì chúng ta thấy là theo quan niệm của chuỗi thì hàm số nó ngoài là hàm số rồi thì nó còn là một cái chuỗi, hiện như là chúng ta xét trên miền hội tụ một cái chuỗi nữa, và rõ ràng là cái tính chất của cái chuỗi rõ ràng nó phản ánh cái tính chất của hàm số. Dạ, chúng ta thấy hàm sin nó là hàm lẻ đúng không, thì cái chuỗi của nó là toàn số lẻ không nè, hàm có hàm chẵn thì cái số hạng nó toàn là số chẵn không nè, mũ chẵn không, vân vân. Thì chúng ta thấy cái hàm bên đây thì chúng ta thấy là cái việc tính toán đạo hàm tích phân của nó thì một số trường hợp đó có thể là không có tính được luôn, nhưng mà chúng ta thấy bên phải là luôn tính được, tại vì bên phải là nó có cái dạng là một cái đa thức, giống như đa thức, và trong một số cái trường hợp trên cái miền hội tụ đó thì nó sẽ tính được cái tích phân. Một trong các vấn đề quan trọng tính là đúng là chúng ta phải ước lượng nó là sai bao nhiêu, tức là nó sai trong cái mức độ mà chúng ta kiểm soát được, chúng ta gọi là sai số cho phép đó. Ví dụ có những cái chúng ta làm thì nó mức độ sai thì nó một chút xíu không sao, nhưng mà có những cái thì nó cần chính xác cao, sai ít thôi, thì chúng ta muốn ước lượng chính xác sai số đó, chúng ta mà dùng cái định lý về sai số. Có rất nhiều cách, thì ở đây chúng ta dùng một cách hay dùng đó là chúng ta dùng với cái chuỗi đan dấu. Thì người ta chứng minh rằng là nếu cái chuỗi đan dấu này hội tụ và nó có tổng là s, thì khi chúng ta xấp xỉ cái chuỗi đó với là sn-1, sn-1 thực chất là tổng n số đầu tiên, tại do chúng ta xuất phát từ 0 mà, thì cái sai số nó sẽ nhỏ hơn là cái số hạng un phẩy. Rồi chúng ta xét ví dụ thứ nhất là chúng ta tính cos 41 độ với sai số nhỏ 10^4. Hiện như chúng ta nói chúng ta dùng máy bấm nó ra ngay rồi, nhưng mà chúng ta phân tích là tại sao máy này lại bấm ra cái đó, đúng không? Tại vì chúng ta đôi khi là chúng ta nó do máy mà chúng ta phải kiểm tra có đúng hay sai, đúng không? Cái cơ sở nó là gì, chứ không biết đâu máy người ta tính sai thì sao. Ví dụ như vậy, hoặc là chúng ta muốn tính phức tạp hơn là sao, trong máy tính chúng ta cầm tay chúng ta tính được có 9 số bây giờ chúng ta muốn độ chính xác cao hơn nữa là sao, 100 số hay sao, thì chúng ta thấy là chúng ta sẽ dùng lý thuyết chuỗi chúng ta tính. Trước đó chúng ta sẽ khai triển cái hàm cos này thành chuỗi lý thừa, và chúng ta thay giá trị 41 độ vô, chúng ta đổi nó qua là 41 độ, chúng ta đổi qua là 41 pi nhân chia 180 radian. Tức là chúng ta tính toán cái giá trị chúng ta dùng radian, cái độ này chỉ để dùng để đo thôi. Nhưng mà chúng ta thay cái x vào, chúng ta có cái giá trị hàm số như thế này, nó là một cái chuỗi đan dấu. Thì theo cái lý thuyết xấp xỉ nãy chúng ta thấy là khi chúng ta xấp xỉ SN này nè với SN-1 thì cái số nó sẽ nhỏ hơn UN phẩy. Nhưng mà nếu ta xấp xỉ cái cos 41 độ này với SN-1, tức là tổng n số đầu tiên á, thì sai số sẽ nhỏ UN phẩy. Mà chúng ta cần là sai số nhỏ 10^4, tại nên là UN phẩy mà nhỏ 10^4 thì sai số sẽ nhỏ 10^4. Về nghĩa sai số thì sai số mà nhỏ 10^4 tức là sẽ đúng đến 4 số sau dấu phẩy mà không có làm tròn. Thì chúng ta thời trực tiếp chúng ta cho n tăng dần thôi, 1, 2, 4 mà chúng ta thấy là
khi nào bằng 4 thì nó sẽ bắt đầu thỏa, đó là cái số này nó sẽ nhỏ 10-4. Cái này chúng ta làm bằng tay thì nó khó, chứ còn đưa vô máy là chuyện đơn giản. Chúng ta đưa một cái vòng lặp và cái điều kiện dừng tức là khi cái số này nhỏ 10-4 thì dừng. Chúng ta hiểu là chúng ta chọn n mà lớn 4 nó càng tốt nữa, nhưng mà chúng ta thấy là do chúng ta chỉ chắc ăn chắn là 4 số chứ phải là đúng thôi, thành ra chúng ta tính nhiều nữa nó không có ý nghĩa gì. Chúng ta chọn tối thiểu là được, nhưng mà ta chọn n bằng 4 tức là có 41 độ sẽ xấp xỉ với n-1 này, đó là x3. x3 nhưng mà do chúng ta lấy là bắt đầu từ 0 đó, thành ra là nó sẽ là tới 4 số đó. Chúng ta cứ cho n bằng 0 vô, n bằng 0 vô, như vậy là -1 mũ 0, 1 bằng 0 dư thừa, 0 dư thừa là 1. Cái này mũ 0 là 1 luôn. Nữa n bằng 1. -1 mũ 1 tức là trừ 1 bằng 2 dư thừa. Cái số này mũ 2. N bằng 2. -1 mũ 2 nó thành cộng 4 dư thừa. Cái số này là mũ 4. Vâng. Số cuối cùng là -1 mũ 3 là trừ 1 phần 6 dư thừa nhân với cái số này mũ 6. Chúng ta bấm máy ra. Chúng ta dùng cái số bi trong máy. Số bi trong máy thực chất là số bi mà đúng tính 9 số cho 7 thôi. Nhưng mà chúng ta tính là 4 số thôi, thành ra là cái số bi đó là dùng được. Và chúng ta thấy là nó ra là 0,7547. Chúng ta có thể dùng cái máy tính cầm tay kiểm tra lại là nó chính xác 4 số sao cho phẩy. Tuy nhiên cái số bi chúng ta kiểm tra thì có thể nó phức tạp. Chúng ta đi trong máy thì không có gì khó khăn, nhưng mà chúng ta bằng tay có thể phức tạp, thì chúng ta có thể dùng cái tính so sánh. Do cái 41 bi chia 180 là nhỏ 1 này, nên là cái số này nó sẽ nhỏ hơn 1 phần 2 nào dư thừa. Khi mà như vậy chúng ta dùng cái 2 nào dư thừa để kiểm tra nó dễ hơn. Vậy nhưng chúng ta thấy là kết quả cũng trùng thôi, tức là cũng khi là n bằng 4 thì là nó thỏa. Chúng ta dùng phần mềm Mobo để chúng ta lập trình cái cách tính cái bài hôm nãy. Thì chúng ta thấy là đầu tiên chúng ta sẽ tìm cái n. Chúng ta xem lại lúc nãy, tức là chúng ta cần tìm là n bằng bao nhiêu thì là cái số này nó sẽ nhỏ hơn 10-4. Nói chỉ thì thực chất cái UN nó là một cái hàm số mà biến nó là số tự nhiên thôi. Thành ra chúng ta cái biến mà chúng ta đưa trong cái hàm này chính là cái hàm số. Cái hàm số mà Fn nó bằng UN đó. Như vậy là chúng ta được dùng cái vòng lặp. Ở đây là F là cái tức là cái quy tắc xác định U n phẩy. Ở đó là sai số và cái số vòng lặp tối đa là max inter. Thì chúng ta dùng cái vòng lặp này k bằng 1 tới số vòng lặp tối đa. Nếu mà cái UN phẩy đó mà nó nhỏ hơn số thì chúng ta dừng. Nếu không chúng ta tăng lên 1. Chúng ta cứ tăng như vậy đúng không? Tới khi mà nó dù ban đầu là n bằng 1 không thỏa tới 2 đúng không? 3, 4 và tới 4 thì thỏa thì nó dừng. Khi đó chúng ta sẽ có cái hàm là giá trị của nó sẽ ra là bằng tìm n này, nó sẽ ra bằng 4. Tiếp theo chúng ta làm một cái hàm tính tổng, tức là khi chúng ta có n rồi thì làm sao mà chúng ta tính được cái giá trị của cái gần đúng đó, thì chúng ta chỉ việc là cộng dồn nó vô thôi, không? Cộng dồn vô, cái này cũng đơn giản thôi. Tức là ban đầu tới lên là 0, sau đó chúng ta cứ cho k tăng dần lên, chúng ta cộng, tại vì cái SN này thực chất nó là cái tổng thôi, không? Chúng ta cứ cho tăng từ từ, cộng từ từ lên, tới là vòng 1 xong thì chúng ta lấy cái đó cộng tiếp với 2 và tới cái số 3 này nó dừng lại thôi, đó, cộng liên tục thì cộng từ từ. Tức là n bằng 1 thì nó là số này, bắt đầu n bằng 2 nó cộng vô nè, 3 cộng vô, 4 cộng vô này sẽ ra cái số này. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhập cái hàm sai số, thì chúng ta thấy chính là 1 phần 2 n dư thừa này, 41 pi chia 180 2 mũ n. Ở đây chúng ta dùng n là ít luôn cũng được. Thì ở đây chúng ta chỉ là chúng ta sẽ lấy chính xác cái số pi là 600 số cho phẩy. Nhưng chúng ta dùng số pi trong máy cũng được, nhưng mà trong máy người ta chỉ tính được là 9 số thôi, cho người ta tính là phức tạp hơn thì không được, đúng không? Chúng ta cần chính xác cao hơn, chúng ta lấy 600 số luôn để chúng ta tính những cái bài phức tạp. Nhưng mà chúng ta thấy là bây giờ chúng ta cần là tính cái UN phẩy này nhỏ 10/4 với số vòng lặp tối đa là 1000 bước thì là bao nhiêu bước thì là thỏa. Chúng ta lấy 1000 nhưng mà thường là chúng ta làm vài bước là nó thỏa rồi, chứ không có tới 1000 đâu. 1000 là cái chặng trên đó thôi. Đây chúng ta thấy rất rõ đúng không? Sau 4 bước này. Đây chúng ta thấy 4 bước. Rồi chúng ta tính cái tổng đó ra. Đây 0,7547 này. Đúng đến là 4 số sau dấu phẩy. Chúng ta dùng máy tính cầm tay cùng lắm chúng ta tính được 9 số rồi, nhưng mà phần mềm thì nó tính bao nhiêu cũng được. Ở đây chẳng hạn chúng ta tính 200 số dấu phẩy thì sao? Thì đơn giản thôi đúng không? Chúng ta tiếp tục tìm n. Tức là khi mà UN phẩy mà nhỏ hơn 10/200 thì n bằng bao nhiêu? Để chúng ta thấy là n bằng 57 số. Nhưng 57 chúng ta tính bằng máy tính chứ không nổi rồi, chỉ tính bằng phần mềm thôi. Mà chúng ta tính đây, chúng ta thấy là 200 số cho dấu phẩy này. Cái này là do chúng ta lập trình nha. Còn bây giờ chúng ta kiểm tra trực tiếp coi là trong cái Mapo nó tính như thế nào, coi chúng ta tính đúng không. Tức là chúng ta dùng trực tiếp trong Mapo tính luôn. Thì Mapo chúng ta dùng cái lệnh của Mapo là eval, tức là tính 200 số cho dấu phẩy của có 41 pi chia 180.
Chúng ta thấy là đúng luôn này. Hiển nhiên là nó cái số sau cùng nó bị sai, nhưng mà chúng ta hiểu là do chúng ta là lấy sai số là 10 mũ trừ 200, thành ra nó là cái số cuối cùng đó là sai số không làm tròn. Còn nếu chúng ta làm tròn nó sẽ đã đúng đó. Chúng ta muốn làm tròn tự nhân cho này 0,5. Chúng ta sang một cái phức tạp hơn, đó là tính gần đúng đạo hàm và tích phân trong máy tính. Tính như thế nào? Máy tính cầm tay hay là máy tính phần mềm tính như thế nào? Thì cũng có nhiều cách tính. Về đạo hàm thì không gì nói rồi. Đạo hàm chúng ta thấy là một hàm số thì luôn luôn có đạo hàm được tính được, nhưng mà tích phân chúng ta thấy là một số bài nó rất là phức tạp, và có một số hàm nó không có tích phân luôn. Chẳng hạn như là e mũ trừ x bình phương, tức là không có nguyên hàm đó. Sin x bình phương hay là sin x trên x là không có cái hàm nào đạo hàm của nó, tức là không có nguyên hàm. Chúng ta không thể giải được kiểu nguyên hàm được, nhưng chúng ta vẫn có thể tính bằng chuỗi được, bằng cách là chúng ta khai triển cái hàm nó thành một cái chuỗi, và chúng ta thấy là cái chuỗi thì nó là dạng giống như là đa thức thôi. Mà đa thức thì chúng ta có thể tính tích phân được dựa theo định lý này, tức là trên cái khoảng hội tụ đó và cái đoạn AB này là trong cái khoảng hội tụ đó, thì chúng ta có thể tính tích phân từng cái số hàm của chuỗi được, có cái định lý này. Ví dụ chúng ta tính gần đúng là e mũ trừ bình phương 0,1 với sai số nhỏ 10 mũ trừ 4, thì chúng ta biết là e mũ trừ bình phương là một cái hàm mà không có nguyên hàm. Hàm này có gặp trong thực tế không? Chúng ta thấy là có, đúng không? Chẳng hạn chúng ta xét một cái phân phối mà chúng ta trong cái xác suất nó hay gặp, đó là phân phối chuẩn. Thì chúng ta thấy là tổng quát rõ ràng là nó là một hàm e mà mũ ở đây là biến mấy cái sigma với là mi này nó là cái hằng số rồi, cái biến nó là ít thôi, đúng không? Thì ở đây là trường hợp đặc biệt mà nó gọi là phân phối chuẩn tắc đó, tức là khi mi bằng 0 và sigma này bằng 1 á, thì là rõ ràng là nó có hàm giống nãy nè. Lúc nãy là em mũ trừ x bình, còn em mũ trừ x bình chia 2 tính giống hết đi thôi, không có khác gì. Thì khi đó ví dụ chúng ta tính mấy cái hàm như là phân phối tích lũy nè, hay là các cái hàm xác suất, thì rõ ràng nó là các cái tích phân mà không có nguyên hàm này, đúng không? Chúng ta bắt buộc là phải tính gần đúng. Rồi chúng ta xét ví dụ này, thì chúng ta thấy là đầu tiên chúng ta khai triển hàm e ra, khai triển hàm e, rồi sau đó chúng ta thay x bằng trừ x bình. Như vậy thì chúng ta có là một cái chuỗi đơn dấu. Như vậy khi tôi tính tích phân thì mặc dù là e mũ trừ x bình là không có nguyên hàm, nhưng mà cái với bên phải tức là cái dạng chuỗi của nó thì lại có nguyên hàm. Rồi chúng ta tính được nguyên hàm của nó, tính theo biến ít thôi, thì là n hằng số giữ nguyên, x mũ 2n tích phân thành là x mũ 2n cộng 1 chia 2n cộng 1. Chúng ta thay cái cận vào, thì cận dưới là 0 này, cận trên là 1. Chúng ta có cái chuỗi số này. Tương tự nãy khi ta xấp xỉ cái tích phân này nè với n trừ 1, tức là tổng là số đầu tiên, thì cái sai số nó sẽ nhỏ hơn là un phẩy. Ở đây un phẩy là 1 phần n dư thừa nhân 2 n cộng 1. Và chúng ta thấy là nó nhỏ hơn là 10 mũ trừ 4. Chúng ta tìm là chuyển về qua, chúng ta tìm được là n lớn bằng 7. Nhưng như tôi nói nãy, đúng không? Chúng ta n càng lớn càng tốt, nhưng mà chúng ta thấy là chúng ta chỉ chắc ăn là 4 số sẽ phải là đúng thôi, không làm chọn đó. Thật ra là chúng ta cũng chỉ chọn tối thiểu là được. N bằng 7. Người ta sẽ xấp xỉ cái tích phân này với S6. S6 thì chắc nó là 7 số, thì chúng ta sẽ phải n từ 0 tới 6 thì nó là 7 số, chúng ta thay vô. Chúng ta cứ thay cái số này vô. Đầu tiên là 0 nè. Trừ 1 mũ 0, không dư thừa. Không dư thừa là 1 nè, 1 nè. Tiếp theo là chúng ta cứ thay vô. Mấy cái số này là bấm máy ra nè. Chúng ta tính ra một cái phân số. Chia phân số đó chúng ta lấy 4 số sẽ phải là 4 số đúng, 0,7468. Rồi chúng ta cũng lập trình bằng Maxbo. Thì cái khúc đầu nó cũng giống nhau thôi, tức là các cái hàm tìm n hay là cái hàm tính tổng là giống, nhưng mà nó sẽ khác cái hàm số chúng ta cần tính, tức là khác cái un phẩy đó. Nhưng mà ở đây un phẩy nó là gì? Un phẩy đây nó chính là 1 phần n dư thừa nhân 2n cộng 1, nhưng mà chúng ta sẽ chuyển cái hàm số cần tính là 1 phần n dư thừa nè, cái lệnh nó là factorial đó, nhân 2n cộng 1. Rồi như vậy chúng ta sẽ giải cái bài nãy với là sai số nhỏ 10 mũ trừ 4 thì cần bao nhiêu số? Chúng ta thấy 7 số này, trùng kết quả trong đây 7 số, và chúng ta tính thì 4 số sẽ phải nè, 0,7468 trùng với kết quả này. Thì nhưng phần mềm mà chúng ta dùng thì có thể bao nhiêu cũng được, đúng không? Chúng ta có thể tính 200 số, 200 số. Như vậy phải cần 120 số sau, tức là n 120 thì nó mới ra là đúng 200 số sẽ phải. Chúng ta tính 200 số đây, 200 số sẽ phải. Chúng ta thấy là 1 giây là ra. Bây giờ chúng ta tính trong Maxbo thì nó cũng có tính cái như vậy, tính được không? Chúng ta thấy là nó cũng tính được, không? Nó dùng một cái hàm là ERB. Cái hàm này chúng ta xem trên mạng có cái hàm này. Mà chúng ta sẽ tính cái giá trị này 200 số sẽ phải. Chủ yếu là lúc nãy là chúng ta dùng thuật toán nha. Còn bây giờ chúng ta xem coi thử coi là Maxbo nó tính như thế nào, không? Đây chúng ta thấy chính xác luôn rồi, đúng không? 200 số sẽ phải. Nó chỉ có sai cái số cuối cùng thôi, là do nãy là do chúng ta không làm tròn.